Yeah, we did all that we could. Some soul, some meant to be together forever. Cause no matter how hard we try, we'll just live inside of a lie. Some days are bad while others are better. Nothing can save us. Hello, xin chào mọi người đã quay trở lại với vlog của mình. Nhìn đoạn intro đầu tiên với lại cái tiêu đề của video thì mọi người cũng biết đây là vlog gì rồi đúng không? Đây là vlog những ngày cuối cùng mà trước khi mình đi du học và hành trình 18 tiếng bay đến Canada. Đây là 20 ngày trước khi mà mình bay. Thì bây giờ mình cùng với mẹ đi siêu thị mua đồ như là mì gói, bánh, hạt nêm, bánh tráng, nước mắm, dầu ăn gì đó. Giống như là mình đóng nguyên cái Việt Nam qua đây luôn vậy á. Rồi mình được ba dẫn đi mua đồng hồ, coi như là một món quà mà ba tặng trước khi mà mình đi du học. Bạn bè của mình thì không nhiều, mình chỉ chơi với vài người thôi. Nhưng mà khi nào cần thì sẽ luôn có mặt. Bữa ăn ngày hôm nay tụi mình nói rất là nhiều chuyện, đủ thứ trên đời. Mấy đứa em của mình thì ngày nào cũng thấy lúi cúi viết thư hết á. Tại vì mấy đứa em của mình biết là mình rất là thích được tặng thư tay, cho nên là cứ viết xong rồi bỏ trong tủ quần áo của mình á, dặn là đi Canada rồi mới được đọc. Và tất nhiên là không thể nào mà không dành thời gian cho gia đình của mình. Những giây phút này thì mình vô cùng trân trọng luôn. Tại vì từ giờ trở đi thì mình sẽ phải làm mọi thứ một mình. Kiểu như mình hiểu là mình đã phải trưởng thành rồi. Du học sinh vốn dĩ là những đứa trẻ rời xa vòng tay cha mẹ, mang trong mình một khát vọng của bản thân và gia đình. Không ít lần hỉ nộ ái ố với vòng xoáy cuộc đời tại nơi đất khách. Nhiều du học sinh đã phải kìm nén trong mình những nỗi buồn mà mấy ai thấu hiểu được. Đối với các bạn du học sinh, những cái ôm và những lời động viên từ người thân đôi khi cũng là những thứ lớn lao mà các bạn đã phải đánh đổi để nhận lại sự trưởng thành và tự lập. Mong rằng sau này những nỗ lực và hy sinh của chúng ta sẽ đổi lại được một cuộc đời mà chúng ta hằng mơ ước. Và mình biết rằng khi mình đã quyết định đi du học thì chắc chắn mình sẽ làm mọi thứ một mình, không có còn như lúc ở nhà nữa. Sáng dậy là có ba gọi, bây giờ thì phải thay bằng chuông báo thức. Những bữa cơm mẹ nấu bây giờ cũng chỉ thay thế bằng những bữa ăn vội. Chúng ta đã từng muốn được trở thành người lớn để được đi xa, nhưng lớn rồi thì mới nhận ra là chẳng ở đâu bằng ở nhà hết. Khi mà mình đang lồng tiếng cái video này thì mình đang ở Canada rồi. Mình dành rất là nhiều cảm xúc cho cái video này. Mong mọi người sẽ đón nhận nó theo một cách tích cực nhất. Đây là 5 ngày trước khi mình bay. Mình đang soạn đồ và vali. Khúc này là nó buồn kinh khủng khiếp luôn. Nhưng mà thôi, tất cả mọi chuyện đều là do mình chọn. Một chương mới, một khởi đầu mới, một chặng hành trình mới. Và mình phải bước ra được khỏi vùng an toàn của mình để phát triển bản thân nữa. Và đây là những ngày cuối cùng mình còn ở Sài Gòn. Đây là buổi sáng uống cà phê với gia đình cuối cùng trước khi mình lên máy bay đi du học. Quán cà phê này là nằm ở gần nhà trong xóm mình luôn, cho nên sáng nào ba mẹ mình cũng ra đây hết. Vừa ăn sáng vừa uống cà phê, xong rồi cho mấy đứa em mình đi học. Quay một vòng cái xóm của mình nè, không biết bao giờ mới gặp lại nữa. Và không thể nào mà không ghé quán trà sữa mình yêu thích. Đó chính là quán Cheese Coffee. Mình siêu thích uống trà sữa ở đây luôn. Mỗi lần mà chạy deadline hay là gặp gỡ bạn bè thì mình đều tới quán này hết. Không biết tới bao giờ mới được uống lại. Thôi thì hẹn vào một ngày gần nhất nha. Và đây là buổi sáng trước khi mà mình bay vào lúc 11 giờ 30 tối. Quán hủ tiếu này cũng là quán ruột của mình luôn. Buổi trưa đó thì mình cùng với gia đình đi ăn Hai Đi Lao. Mình tích điểm rất là nhiều cho nên mình đổi quà ở Hai Đi Lao luôn. Được hẳn nguyên một cái combo gấu bông luôn. Dễ thương xỉu nhưng mà mình không có đem đi được, cho nên mình để ở lại cho hai đứa em của mình. Sau đó thì mình ghé qua Uniqlo để mua bộ đồ giữ nhiệt. Tại vì ở Canada rất là lạnh. Bộ đồ giữ nhiệt này có thể giữ ấm được từ âm 5 tới âm 10 độ C luôn á. Lúc này là 5-6 giờ chiều, mình đang trên xe di chuyển ra sân bay. Lúc này là mình kìm cho bản thân mình không khóc luôn á. Chứ cái lúc này là mình muốn vỡ òa tới nơi luôn rồi, nhưng mà mình phải kìm lại. Tại vì mình không có muốn cho ba mẹ thấy với lại hai đứa em của mình thấy. Kiểu mình phải tỏ ra mình là một con người mạnh mẽ như thế nào á. Lúc này là mình đã đến sân bay rồi. Mọi người đến tiễn mình và mình đã khóc rất là nhiều. Cái lúc này là mình không tin đây là sự thật luôn. Kiểu như tại sao nó lại tới nhanh như vậy á. Mình còn muốn ôm mọi người nhiều hơn, gặp mọi người nhiều hơn. Trời, lúc này mình khóc quá trời luôn. Khóc mà muốn trôi nguyên cái sân bay luôn á. Gặp thêm mấy đứa bạn nó tới, nó nói mấy câu rồi nó ôm mình nữa. Cái mình khóc, cái tụi nó khóc theo luôn. Cũng không biết tới bao giờ mới gặp lại. Ai rồi cũng sẽ có con đường riêng cho mình. Chỉ mong rằng tụi mình sau này sẽ thành công trên con đường mình chọn và phải sống thật là hạnh phúc. Và tụi mình nhất định sẽ gặp lại nhau. Ngày mà tôi về nước á, tôi sẽ hú mấy bà liền. Tụi mình á, ai cũng đang trên con đường chinh phục ước mơ hết. Có buồn bã, chán nản hay là mệt mỏi á, thì dừng lại nghỉ ngơi một tí thôi rồi đứng dậy đi tiếp, chứ không có được bỏ cuộc. Mình đã từng đọc được một câu trong một cuốn sách:
Câu đó viết là đừng lựa chọn an nhàn trong những năm tháng phải phấn đấu. Khoảnh khắc này mình nhận ra mình đã phải trưởng thành rồi, bắt đầu phải tập có những cái khả năng gánh vác những thử thách trong cuộc sống, làm cho ba mẹ cảm thấy yên tâm và yên lòng hơn. Chụp một vài tấm hình kỷ niệm, chắc chắn đây không phải là những tấm hình cuối cùng, sẽ còn gặp lại nhau nữa. Những tấm hình này chỉ là đánh dấu một bước ngoặt mới, một chương mới cho bản thân mình, để sau này khi mà mình nhìn lại, mình cảm thấy mình đã từng có những kỷ niệm rất là đẹp với mọi người. Lúc này thì mình đi vào check-in, làm thủ tục để chuẩn bị bay. Lúc này chỉ cần có ai mà nhắn là chúc học tốt, giữ gìn sức khỏe nha, qua đó nhớ mặc ấm, nhớ mình rất là nhiều, thì chắc chắn là mình khóc như điên luôn á. Lúc mà làm thủ tục xong hết rồi, đang ngồi chờ để lên máy bay thì mình rất là nhạy cảm, kiểu như cứ suy nghĩ rồi khóc á. Cái cảm giác lúc đó chắc chắn mình sẽ không bao giờ quên được. Và bây giờ mình chuẩn bị lên chuyến máy bay dài 5 tiếng từ Sài Gòn đến Hàn Quốc. Đây là lần đầu tiên mình bay một mình, không có người thân bên cạnh. Cảm giác nó rất là lạ luôn á. Mình đã lên máy bay rồi. Lúc lên máy bay thì mình có gọi về cho gia đình của mình, thông báo là mình đã lên máy bay rồi. Tự nhiên gọi điện thoại xong cái mình khóc, mình vỡ hòa trên máy bay luôn. Lúc đó mình còn không tin đó là sự thật nữa. Và rồi máy bay đã cất cánh. Tạm biệt Sài Gòn, tạm biệt những người thân yêu của mình. Mình phải đi rồi. Hy vọng sẽ gặp lại tất cả mọi người vào một ngày gần nhất. Lúc trước mình chưa từng nghĩ là mình sẽ đi du học đâu. Ý định đi du học chỉ xảy ra cách đây 1-2 năm thôi. Và bây giờ thì điều đó cũng đã xảy ra rồi. Chúc bản thân mình sẽ có được những trải nghiệm mới, những bài học mới để phát triển bản thân nhiều hơn. Cái video này sẽ là một kỷ niệm đẹp đối với mình, sẽ là những khoảnh khắc mà mình không thể nào quên. Bởi vì có những khoảnh khắc sau này có tiền cũng không thể nào mà mua lại được. Tạm biệt Sài Gòn lần nữa, mình đi nha. Hẹn ngày gặp lại. Ngồi máy bay được 1-2 tiếng thì họ có phát cho mình suất ăn sáng. Đồ ăn ngon nhưng mà mình cũng không ăn được gì nhiều á, tại vì mình không có tâm trạng ăn luôn. Xong bữa ăn này là mình ngủ một giấc là tới Hàn Quốc luôn. Mình tới Hàn Quốc là lúc 5-6 giờ sáng á. Trời ơi, lúc này mình buồn ơi là buồn luôn á. Tự nhiên nhìn ra ngoài trời thì trời mưa. Hàn Quốc đón mình bằng một cơn mưa siêu buồn luôn. Nhìn ngoài trời buồn ha mọi người. Mình xuống máy bay rồi và bây giờ mình đang di chuyển đến cửa làm thủ tục để quá cảnh. Mình quá cảnh là 4 tiếng để tiếp tục đi lên máy bay để đi qua Canada. Hồi đó kiểu mình đi du lịch đó thì có ba mẹ nè, kéo vali rồi xách đồ rồi nói chuyện vui vui, chụp hình này kia. Bây giờ thì kiểu có một mình vừa phải đeo ba lô, vừa phải kéo vali, rồi tay phải cầm giấy tờ nữa. Lúc này là check in xong xuôi hết rồi, bây giờ mình đang ngồi chờ để lên máy bay thôi. Mình ráng nằm ngủ một xíu nhưng mà ngủ không có được. Xong rồi mình dậy gọi cho ba mẹ. Ba mẹ mình cũng chịu thức theo mình luôn mọi người. Mình kiểu xúc động lắm luôn á. Rồi cũng xong 4 tiếng quá cảnh rồi, mình đã lên máy bay. Và tiếp theo sẽ là một chặng bay rất là dài. Mình bay tới 13 tiếng lận, tổng cộng 2 chuyến bay của mình là 18 tiếng. Đây, bye bye Hàn Quốc nha, tôi đi đây. Lúc tới thì Hàn Quốc cũng mưa, còn lúc mà mình đi thì Hàn Quốc cũng mưa luôn. Vừa cất cánh là mình ngủ liền luôn. Kiểu như mình đi máy bay là mình sẽ bị say máy bay á mọi người, cho nên là mình phải ngủ á. Mình ngủ được một xíu thì mấy anh chị tiếp viên gọi dậy để phát phần ăn. Có nhiều món lắm, mấy anh chị tiếp viên sẽ hỏi mình ăn món gì rồi mình chọn. Chứ lúc này là ăn để có sức thôi á, chứ mình cũng lên máy bay mình cũng ít khi ăn lắm. Tại vì mình bị say máy bay mọi người ơi, nếu như mà mình ăn nhiều thì mình sẽ ói. Đây nè, nhìn hấp dẫn ha, nhưng mà mình cũng không ăn được nhiều hết trơn á, mình ăn có mấy miếng à. Mình ăn xong thì mình ngủ tiếp, sau đó thì mình lại bị gọi dậy và ăn tiếp. Wow, lúc này là mình đã bay được nửa chặng đường rồi nè mọi người. Cái này đúng kiểu là nửa vòng trái đất luôn á. Một nửa thì ban ngày, một nửa thì ban đêm. Lúc này trong lòng mình buồn lắm luôn. Tại vì mình đã xa Việt Nam rồi, xa lắm luôn rồi á. Lúc này thì mình bị gọi dậy tiếp và ăn bữa thứ 3 trên máy bay. Lúc này thì chỉ còn 1 tiếng 40 phút nữa là tới rồi. Cái này không biết có phải là tuyết không nữa, mà mình thấy nó bám đầy cửa sổ luôn. 20 phút cuối cùng nữa là tới rồi. Lúc này thì mình không có ngủ nữa, tại vì kiểu 13 tiếng trên máy bay là mình ngủ li bì luôn. Gần tới rồi cái kiểu mình bị nôn á, cái mình cũng không có ngủ tiếp được nữa. Lúc này là còn mấy phút nữa là hạ cánh á. Mình thấy được đường phố rồi nhà cửa ở Canada luôn rồi. Wow, và thế là đã hạ cánh, mình đã tới Canada. Mình không ngờ là một ngày nào đó mình lại có mặt ở đây. Làm thủ tục và lấy study permit xong, mình lấy hành lý và đi về nhà thôi. Đây là một mình cùng với 56 kg hành lý. Nặng lắm mọi người ơi, kiểu như vừa nặng về ký, vừa nặng về kiểu như nặng lòng á.
buồn lắm. Và rồi mình đã lên xe và đây là những thước phim đầu tiên khi mà mình ở Canada. Không khí trong lành thật. Lúc mà mình tới thì ở Canada khoảng 2 độ C. Mình về đến nhà rồi, soạn đồ và tắm rửa. Ở đây mình thấy là bắt đầu có không khí Giáng sinh rồi á. Mình ngồi ăn thì thấy tuyết có rơi rồi nè. Thôi thì cảm ơn mọi người đã xem đến đây. Và mình mong sẽ có mọi người đồng hành trong những video kế tiếp về một cuộc hành trình mới, những trải nghiệm mới và một đất nước mới. Và mọi người sẽ là động lực cho mình để mình hoàn thiện và cố gắng hơn từng ngày. Bye bye mọi người và hẹn mọi người trong những video tiếp theo.